Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh bị nghi ngờ về diễn xuất kém trong phim Giữ Phượng Hành vì có tình cảm riêng tư làm ảnh hưởng. Đạo diễn của vở kịch này, Đặng Ke, rất tài năng về mặt tổ chức sản xuất. Tác phẩm Con Rể của ông đã thể hiện rất tốt và đạt được thành tích cao. Các tác phẩm khác của anh như Broken Back, The Watcher cũng thu hút nhiều sự chú ý và khơi dậy sự kỳ vọng rộng rãi từ khán giả. Đặng Khắc nổi tiếng trong lĩnh vực phim cổ trang, tài năng và thế mạnh của anh đã được khán giả công nhận nên khán giả hoàn toàn tin tưởng và kỳ vọng vào khả năng đạo diễn của anh. Tin tức Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân lại hợp tác với nhau chắc chắn rất thú vị. Đặc biệt khi họ đã đóng vai chính trong bộ phim truyền hình cổ trang The Legend of Chu Treo và bộ phim đã đạt được kết quả tốt, sự hợp tác này càng thú vị hơn. Do cách tiếp cận mở ở phần cuối của cốt truyện, lời kêu gọi cả hai hợp tác trở lại của khán giả ngày càng lớn hơn và họ càng mong chờ màn trình diễn tuyệt vời tiếp theo của họ. Bộ phim Giữ Phượng Hành được nhiều người mong đợi này đã thể hiện sức hấp dẫn lạ thường khi lần đầu lên sóng nhờ sự chỉ đạo cẩn thận của đạo diễn nổi tiếng và diễn xuất xuất sắc của nữ diễn viên nổi tiếng hậu thập niên 85 Triệu Lệ Dĩnh. Thành tích của bộ phim có thể sẽ rất thành công. Nói là rất sáng mát, bộ phim này nhanh chóng tích lũy được hơn 30.000 lượt xem trên trang web và các chủ đề nóng liên quan đến nó cũng liên tục xuất hiện trong danh sách tìm kiếm nóng trên nền tảng xã hội. Giữ Phượng Hành đã thành công rực rỡ khi công chiếu. Nó ngay lập tức nổi tiếng và mọi người đặt nhiều hy vọng vào nó, kỳ vọng nó sẽ trở thành chú ngựa đen về xếp hạng vào năm 2024. Tuy nhiên, thời gian trôi qua, người xem dần phát hiện ra rằng độ nổi tiếng, tính thời sự và sự bàn tán của bộ phim ngày càng giảm sút và không thể tái hiện lại khung cảnh huy hoàng như khi mới lên sóng được nữa. Kỹ năng diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh trong vai nữ chính đã gây ra rất nhiều tranh cãi. Khi bộ phim trở nên nổi tiếng, đánh giá của công chúng về cô cũng có chiều hướng đi xuống. Trong bộ phim Đi Cùng Phượng Hoàng, kỹ năng diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh đôi khi khiến người ta cảm thấy có phần hơi cứng nhắc, cảm xúc ẩn chứa trong ánh mắt thường khó nắm bắt, thậm chí khiến người ta có cảm giác trống rỗng, thiếu chút sinh động. Khi nhiều khán giả xem Giữ Phượng Hành, họ thường có cảm giác rằng bộ phim càng tiến triển thì họ càng khó có thể đắm mình hoàn toàn vào cốt truyện. Về diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh trong vở kịch, nhiều khán giả cho rằng rất khó gây ấn tượng với cô. Đôi mắt của cô đôi lúc trống rỗng, thiếu sức sống, điều này cũng khiến toàn bộ vở kịch dường như thiếu đi sự căng thẳng kịch tính. Thậm chí, có người còn thẳng thắn cho rằng đôi mắt của Triệu Lệ Dĩnh bây giờ rõ ràng kém hơn rất nhiều so với trước đây. Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân lại hợp tác sau Truyền thuyết Sở Kiều để giới thiệu tác phẩm mới Đi Cùng Phượng Hoàng của họ. Trong The Legend of Chu Treo, Triệu Lệ Dĩnh giành được nhiều lời khen ngợi nhờ khả năng diễn xuất tuyệt vời, đặc biệt là nhân vật cứng rắn và kiên cường do cô tạo ra. Sự hung hãn và quyết tâm thể hiện khi đối mặt với một đối thủ mạnh mẽ đều gây sốc sâu sắc. Hình tượng nhân vật như vậy không chỉ gây ấn tượng mạnh mà còn in sâu vào lòng khán giả. Tuy nhiên, khi xem diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh trong bộ phim truyền hình dài tập mới nhất, Đi Cùng Phượng Hoàng, mặc dù đôi mắt nhân vật hoàng tử của cô vẫn sắc bén khi chiến đấu với kẻ thù nhưng cô có vẻ thiếu nhanh nhẹn, thậm chí đôi khi còn có vẻ mặt hơi lạnh lùng, vô cảm. Điều này không khỏi khiến người ta có ấn tượng rằng diễn xuất của cô hơi mỏng. Sau 4 năm chờ đợi, Triệu Lệ Dĩnh một lần nữa bước chân vào lĩnh vực phim cổ trang và xuất hiện trên màn ảnh với tác phẩm mới Toanh Du Hành Cùng Phượng Hoàng. Đây là một kiệt tác khác sau khi cô trở lại thị trường phim cổ trang. Khi Triệu Lệ Dĩnh trở lại sau khi sinh con, cô đã chọn phim cổ trang Yêu Phây làm bộ phim trở lại của mình. Sự lựa chọn này đã làm dấy lên nhiều nghi ngờ từ thế giới bên ngoài. Đặc biệt là sau khi Yêu Phây chính thức lên sóng, rating và đánh giá của khán giả không như mong đợi, kỹ năng diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh cũng bị đặt dấu hỏi rất nhiều, khiến mọi người càng khó hiểu tại sao cô lại làm như vậy trong thời gian đầu. Chọn
Tất cả những điều này xảy ra trong bối cảnh trước đây cô có ý định chuyển hóa qua tác phẩm Bạn biết nên xanh, béo, đỏ và gầy. Sau đó, Triệu Lệ Dĩnh đã thành công khôi phục danh tiếng và xua tan nghi ngờ của dư luận với màn thể hiện xuất sắc trong Vạn ngôi nhà hạnh phúc của đạo diễn Trân Xiao Long và Windblowing Pinelia của đạo diễn Fu Dongyu. Mặc dù vậy, sau khi thể hiện thành công các nhân vật trong hai tác phẩm có chủ đề hiện thực, cô bất ngờ chọn tham gia bộ phim cổ trang Du Hành cùng Phượng Hoàng. Quyết định này chắc chắn đã gây hoang mang trong dư luận. Trong một cuộc phỏng vấn, Triệu Lệ Dĩnh đã nói về diễn xuất của cô trong Yêu Phây và thẳng thắn nói rằng nó không đạt được trạng thái lý tưởng như cô mong đợi và cô bày tỏ một số tiếc nuối về điều này. Với nhiều kỳ vọng vào tương lai, cô hy vọng sẽ thể hiện hết mình trong tác phẩm tiếp theo, Du Hành cùng Phượng Hoàng. Để đạt được mục tiêu này, cô chịu trách nhiệm cá nhân sản xuất chương trình, nỗ lực phấn đấu xuất sắc về mọi mặt. Diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh lần này đã được cải thiện đáng kể so với thời kỳ Yêu Phi. Tuy nhiên, khán giả tỏ ra khá chê bai và tỏ ra không hài lòng với những bộ lọc hiệu ứng làm mịn da trong Đi cùng Phượng Hoàng. Trong vở kịch, mặc dù Triệu Lệ Dĩnh có vẻ ở trạng thái tốt sau khi trải qua quá trình điều trị bằng phương pháp mài mòn da vi điểm, nhưng hiệu ứng này lại mang đến cho người ta một cảm giác không chân thực. Mặc dù đã điều trị bằng phương pháp mài da vi điểm nhưng nó không khiến cô trông trẻ hơn đáng kể. Sau khi Giữ Phượng Hành xuất hiện trên màn ảnh, kỹ năng diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh một lần nữa làm dấy lên những cuộc bàn luận sôi nổi trong khán giả. Trong số đó, nhiều khán giả tỏ ra không hài lòng và nghi ngờ rõ ràng về hiện tượng đôi mắt của cô tỏ ra tương đối trống rỗng khi diễn xuất. Vấn đề này luôn là một thử thách không thể bỏ qua trong sự nghiệp diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh. Ngay từ khi câu chuyện Biết nên xanh, béo, đỏ, gầy trở nên phổ biến, khán giả đã bày tỏ quan điểm về vấn đề này. Trong những cảnh đối diện với Lin Seoniang, hay khi cô nghe Lin Seoniang xúc phạm mẹ mình, hay trong những cảnh diễn cùng bà khi bà cô bật khóc vì cuộc hôn nhân của mình, cô đã thể hiện cảm xúc của mình. Cô đang cảm thấy vô cùng miễn cưỡng, đôi mắt cô luôn trống rỗng, hoàn toàn thiếu đi sự căng thẳng và hấp dẫn kịch tính mà lẽ ra cô phải có. Trong vòng vài ngày sau khi bộ phim bắt đầu phát sóng, cô đã toàn tâm toàn ý cho công việc quảng bá và làm việc chăm chỉ để tạo đà cho bộ phim mới. Tuy nhiên, điều không ngờ là hành vi này lại bất ngờ bộc lộ một khuyết điểm khác của cô, khiến cô bị chê là thiếu hiểu biết về văn hóa. Bản quảng cáo gần đây của Triệu Lệ Dĩnh thường xuyên có lỗi chính tả, gây xôn xao dư luận. Cụ thể, vào ngày bộ phim bắt đầu phát sóng, ban đầu cô định bày tỏ, bạn đang xem lại Senli à? Nhưng lại viết nhầm, bạn có xem lại Senli không? Và sau đó, cô ấy đã thay thế từ cảm giác bằng một ý nào đó. Hình ảnh lỗi viết, gần đây, thế giới tâm linh bị viết nhầm thành thế giới tâm linh. Chỉ trong một tuần, cô đã mắc lỗi như vậy 3 lần liên tiếp, khiến nhiều người bày tỏ lo ngại về trình độ hiểu biết của cô. Điều đáng chú ý là đã gần 2 tháng trôi qua kể từ khi Giữ Phượng Hành kết thúc nhưng lượng người xem bộ phim này vẫn tăng cao, có thể nói là đầy sức chịu đựng. Khi bộ phim trở nên nổi tiếng, không chỉ các diễn viên bao gồm Triệu Lệ Dĩnh, Lâm Canh Tân, Shin Yun Lai và Hae Yun nhận được tiền thưởng và sự nghiệp của họ thăng tiến mà các nhà sản xuất và nền tảng phát sóng của bộ phim cũng kiếm được rất nhiều tiền. Qua bảng dữ liệu rating của Du Hành cùng Phượng Hoàng được một cư dân mạng biên soạn kỹ lưỡng, có thể thấy rõ rằng vào ngày phim ra mắt, rating CVB từng vượt qua mức 0,5. Tuy nhiên, con số này đã giảm xuống ở thời điểm sau đó. Tuy nhiên, nó đã cho thấy xu hướng giảm liên tục và hiện đã giảm xuống mức 0,4. Đồng thời, dữ liệu của chương trình trên nền tảng Kuyun cũng có mức giảm tương tự, từ mức 0,6 ban đầu xuống mức 0,5 hiện tại. Kỹ năng diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh thường xuyên bị đặt dấu hỏi, cô bị chế giễu vì thiếu thành tích văn chương, rating các bộ phim truyền hình mới của cô ngày càng giảm sút.
Những yếu tố bất lợi này chắc chắn đã gây áp lực nặng nề cho sự nghiệp diễn xuất của cô. Triệu Lệ Dĩnh đã dần có dấu hiệu thành công trong quá trình chuyển mình, lúc này cô không cần phải tham gia vào thị trường phim cổ trang nữa. Thay vào đó, cô nên cống hiến tích cực hơn cho việc tạo ra những tác phẩm hiện thực, hoặc cân nhắc lấn sân sang lĩnh vực điện ảnh để thể hiện khả năng diễn xuất trên màn ảnh rộng hơn. Mặc dù Liu Sisi và Tang Yan đều sinh vào những năm 1985 nhưng họ vẫn còn lấn sân sang lĩnh vực phim truyền hình cổ trang, chủ yếu là do họ chưa đạt được kết quả đáng kể trong nỗ lực hóa thân. Để so sánh, những nữ diễn viên hậu thập niên 85 như Lưu Diệc Phi, Dương Nghịch và Triệu Lệ Dĩnh ngang bằng với họ về mức độ nổi tiếng, lượng truy cập và mức độ công nhận trên toàn quốc, đồng thời đã dấn thân vào con đường chuyển hóa. Đặc biệt là Triệu Lệ Dĩnh, cô không cần phải quay lại quỹ đạo quá khứ nữa. Có lẽ Triệu Lệ Dĩnh nên thận trọng hơn trong việc lựa chọn kịch bản và cố gắng đóng những vai có ý nghĩa hơn để mở rộng lĩnh vực diễn xuất của mình, thay vì quay trở lại vùng an toàn của những bộ phim thần tượng cổ trang sau khi danh tiếng của cô dần nổi lên và có một số màn trình diễn thú vị. An toàn nhưng thiếu phương án đột phá. Nhìn chung, chúng tôi mong muốn Triệu Lệ Dĩnh có thể lựa chọn những tác phẩm điện ảnh và truyền hình phù hợp hơn với đặc điểm cá nhân của mình để tạo ra nhiều kiệt tác có chiều sâu và giá trị hơn.